Một trong những loài cá cảnh tuyệt đẹp mà các bạn có thể nuôi trong chiếc bể thủy sinh đó chính là cá thần tiên. Và Green Happiness cũng có một chiếc bể để nuôi cá thần tiên. Và vì vậy hôm nay mình sẽ làm một video để chia sẻ với các bạn về loài cá cảnh tuyệt đẹp này. Mình sử dụng một chiếc bể thủy sinh với kích thước là 1m30, rộng 55 và cao 50cm. Với bố cục đơn giản, trải nền bằng cát vàng mịn của nhà mình farm. Sử dụng bố cục lũa đỗ quyên. Đây là những khúc lũa mà mình đã chơi từ rất lâu rồi. Và loại đá đen Gia Lai. Với bố cục cho chiếc bể này thì hầu hết phần tiền cảnh mình sẽ để trống. Bởi vì những loại cá mình nuôi trong bể sẽ ăn và thải rất nhiều phân. Như vậy cái khoảng phía trước trống trải sẽ giúp mình dễ dàng hơn khi làm vệ sinh bể. Từ hàng chục năm nay thì cá thần tiên đã được người Việt Nam biết tới và nuôi dưỡng. Sau một thời gian khi mà trải nghiệm thú chơi và đặc biệt lúc mà mình làm kênh Green Happiness thì có rất nhiều bạn hỏi mình là thì không biết cá thần tiên hay là cá thần tiên và cá đĩa thì liệu có chơi được cho bể thủy sinh không? Và quan điểm của mình như thế nào thì mình cũng chia sẻ với các bạn rằng trong hai loại thần tiên và đĩa thì mình khuyên là các bạn nên nuôi cá thần tiên hoặc là nên bắt đầu nuôi cá thần tiên trước với bể thủy sinh để có được những cái sự trải nghiệm. Còn đĩa là một loài tương đối khó nuôi, đặc biệt là khi mình kết hợp với bể thủy sinh thì chúng ta sẽ đòi hỏi cần phải có điều kiện rồi là kinh nghiệm chơi tốt hơn. Phần hậu cảnh mình trải một chút phân nền và thêm một chút cốt nền vua aqua để có thể chơi được một số loại cỏ hoặc là súng đơn giản. Hiện nay trên thị trường thì có rất nhiều loại cá thần tiên mà mình cũng không thể nào nhớ được hết. Ví dụ như là thần tiên kim sa này, thần tiên trắng này, thần tiên albino này, thần tiên ba vạch này, thần tiên coi này, vân vân, nhiều lắm. Và đặc biệt là hiện nay thì với cái xu hướng chơi ngày càng được cập nhật cũng như là càng ngày càng có nhiều người chơi có điều kiện đó, thì mình thấy rằng là có nhiều anh em họ còn chơi hẳn cả loại thần tiên nhập khẩu, thần tiên hoang dã như là dòng Antum chẳng hạn. Và chúng ta đã được biết tới với cái tên đó là thần tiên Ai Cập. Thì Antum nó là một loài rất khó chơi và cũng mắc tiền nữa. Một con kích cỡ trưởng thành có thể có giá trung bình khoảng tầm 5 triệu. Vì thế là trong video này thì mình không có dám đề cập đến loại Antum này và những cái điều kiện chơi rất là khắt khe của nó. Mình chỉ đề cập tới những loại cá dân dã mà chúng ta có thể mua được ở hầu hết các cái shop, các cái tiệm cá thông thường. Những loại cây mình lựa chọn hầu hết được gắn vào bộ lũa này, gồm có giấy cà phê, dương xỉ châu Phi, dương xỉ lá kim mini. Phần hậu cảnh sẽ có súng Tiger và cỏ na rong. Mặc dù là cá cảnh nhiệt đới và thích nước ấm, nhưng tuy nhiên thần tiên cũng có thể chịu được nhiệt độ xuống khoảng 28 độ. Và nếu mà các bạn nuôi tốt thì có thể chịu được khoảng 26 độ. Nhiệt độ 26 đến 28 là nhiệt độ rất lý tưởng cho chiếc bể thủy sinh. Vì vậy nếu thần tiên có thể sống tốt ở cái miền nhiệt này thì rõ ràng nó là loài cá có thể lựa chọn cho chiếc bể thủy sinh rồi. Điều thứ hai, cá thần tiên là một loại cá ăn tạp nhưng mà cái khẩu phần ăn của chúng thì đa phần là động vật. Vì vậy là khi mà mình nuôi trong bể thủy sinh thì mình thấy rằng cá thần tiên nó không rỉa các cái loại cây, rêu thủy sinh được trồng trong bể. Như vậy điều kiện thứ hai này cũng rất là tốt. Đặc điểm thứ ba, nếu các bạn có thể đảm bảo được điều kiện môi trường nuôi dưỡng thì mình thấy rằng thần tiên là loài tương đối khỏe và ít bệnh. Nếu như mà cá đĩa rất hay gặp các vấn đề về bệnh như là tuột nhớt này, như là bị nấm mang này, nấm mắt này, nấm thân này, thì gần như là thần tiên mình thấy rất hiếm gặp những bệnh này. Và hơn nữa thần tiên cũng là một loài mà ăn tạp, đồng thời là chúng dễ chấp nhận các cái loại thức ăn mà các bạn đưa vào trong bể. Ví dụ là thần tiên có thể ăn được thức ăn khô này, thần tiên có thể ăn thức ăn tươi như là giun này, sâu đỏ này, hoặc là tim bò một cách rất thoải mái. Trong khi đó cá đĩa, khi mà các bạn nuôi thì các bạn sẽ thấy rằng gần như cá đĩa nó không ăn thức ăn khô. Đấy đã là một trong những cái điểm trừ rất lớn. Tiếp theo nữa đó là khi mà cá đĩa nó đã nghiện ăn một loại thức ăn nào đó rồi ấy, thì cái việc thay đổi thức ăn, đa dạng thức ăn, khẩu phần ăn sẽ rất khó. Ví dụ như nếu các bạn cho cá ăn quen sâu đỏ đông lạnh rồi á, thì lúc sau các bạn luyện sang ăn tim bò sẽ mất nhiều thời gian hơn.
Và ngược lại nếu cho ăn quen tim bò rồi á thì rõ ràng các loại thức ăn khác nó có thể sẽ bỏ qua. Về môi trường sống thì thần tiên là loài bơi khá đa dạng. Chúng có thể ăn được cả tầng đáy, tầng giữa và tầng mặt. Tuy nhiên cái khoảng hoạt động chính của nó sẽ là tầng giữa. Thần tiên nó không có tập tính nhảy. Vì vậy các bạn có thể nuôi thần tiên trong những chiếc bể thủy sinh với thiết kế bể kính không rằng. Chúng ta không phải lo rằng là con cái yêu mến của chúng ta một ngày nào đó nó sẽ phi thân ra bên ngoài. Tuy nhiên, nói đi thì cũng phải nói lại, có một số điều các bạn cũng cần phải lưu ý khi chúng ta nuôi thần tiên ở trong chiếc bể thủy sinh. Thứ nhất, thần tiên đó là loài cá có kích thước tương đối lớn. Một con cá thần tiên còn nhỏ thì chúng ta thấy size nó chỉ bằng đồng xu thôi. Thế nhưng mà khi chúng ta nuôi lớn sau khoảng 1 năm thôi á, thì kích thước của nó có thể đạt được từ đỉnh vây của nó, đỉnh vây lưng đó xuống đến hết phần vây bụng, có thể khoảng từ 12 đến 15 cm, tương đối lớn. Đặc biệt nếu các bạn chơi ăn tôm thì kích thước của nó có thể lên tới 25 cm. Vì thế rõ ràng chúng ta cần phải có một chiếc bể nuôi phù hợp. Và với cá nhân mình, nếu theo tiêu chuẩn chơi thủy sinh thì mình thường chọn kích thước tối thiểu đó là bể 1m2, 50-50. Tiếp theo nữa đó là mặc dù cá thần tiên không đớp cây thủy sinh, nhưng các bạn nhớ cái câu đó là cá lớn nuốt cá bé. Cá thần tiên là loài cá cảnh kích thước tương đối lớn, vì thế nó sẽ ăn hầu hết các loại sinh vật sống có kích thước nhỏ hơn miệng của nó. Như vậy các bạn thấy cá tép này, đặc biệt như kiểu là cá nê ông này hoặc là tép cảnh chắc chắn sẽ là miếng mồi ngon cho cá thần tiên rồi. Vì vậy có thể ban đầu các bạn nhìn thấy cá thần tiên, những con cá nhỏ các bạn thấy thích quá, các bạn mua nó về. Nhưng mà hãy cẩn thận, sau khi cá thần tiên của các bạn lớn lên á, thì nó có thể sẽ là thủ phạm khiến cho đàn nê ông của các bạn bị hao hụt dần đó. Mặc dù cũng là loài cá khỏe, thế nhưng mà thần tiên cũng không hề dễ dãi đâu. Với một chiếc bể thủy sinh thì chúng ta cũng cần phải đầu tư cho hệ thống lọc để cá có thể sống khỏe mạnh được. Và các bạn lưu ý rằng là chúng ta không nên sử dụng những cái loại lọc khác này hoặc là lọc treo cho bể thủy sinh mà nuôi cá thần tiên. Bởi vì với loài cá kích thước lớn và ăn tạp như thần tiên á, thì cái lượng chất thải của nó thải ra tương đối lớn. Ngoài việc các bạn có thể định kỳ thay nước 1 tuần 2 lần thì mình cũng gợi ý các bạn nên đầu tư một chút cho hệ thống lọc của mình. Tối thiểu đó là sử dụng các loại lọc thùng, hoặc là nếu có điều kiện thì các bạn có thể chơi những loại bể công nghệ mới. Chúng ta sử dụng lọc tràn dưới được là tối ưu nhất. Còn nếu các bạn không nuôi thủy sinh á, thì chúng ta có thể sử dụng bể thông thường với lọc tràn trên là đã có thể nuôi thần tiên rất tốt rồi. Định kỳ 1 tuần 2 lần thì mình sẽ tiến hành hút nước vệ sinh cho bể. Khi đó thì mình sẽ dùng một ống nước nhỏ như thế này để cố gắng hút sạch những cái phần phân cá mà mình có thể nhìn thấy. Tất nhiên còn rất nhiều phân cá có thể sẽ lẫn trong các khúc lũa hoặc là phần phía đằng sau của bể thì mình bỏ qua, bởi vì những loại vi sinh ở trong bể tồn tại phát triển sẽ tiến hành xử lý những loại cặn bẩn, phân bẩn này. Về chế độ chăm sóc cho thần tiên thì mình cũng đã chia sẻ với các bạn. Đó là chúng ta phải cố gắng đảm bảo về nước sạch này. Về thức ăn thì thần tiên ăn tạp, chúng ta có thể mua thức ăn khô ở bất kỳ một cái tiệm bán cá cảnh nào đó. Nếu mà chúng ta mua thì có thể lựa chọn, thứ nhất là hạt thức ăn vừa với mồm của cá. Thứ hai là có thể lựa chọn loại thức ăn theo kiểu dạng lá mỏng. Thì như vậy chúng ta có thể thả vụn nó ra thì cá nó sẽ đớp được. Cá to nó sẽ đớp miếng to. Còn những loại cá nhỏ thì nó sẽ đớp những cái phần thức ăn thừa vụn ra. Về thức ăn tươi thì mình khuyên các bạn đó là nếu các bạn không biết cách để làm sạch, để bảo quản chùm chỉ tốt thì chúng ta có thể mua các loại sâu đỏ đông lạnh và sau đó chúng ta cất trữ trong tủ đá, thì chúng ta có thể cho cá ăn hàng ngày.
Về việc cho ăn thì tất nhiên rồi, chúng ta không nên cho cá ăn quá no, làm sao cá ăn luôn ở trong cái tình trạng thòm thèm, và khi mà chúng ta đứng ở thành bể thì cá nhao lên ở đấy ăn, như vậy đó là cá khỏe mạnh. Trên đây là một vài chia sẻ của mình đối với thú chơi thủy sinh, và đặc biệt là hôm nay giới thiệu với các bạn về loài cá thần tiên. Hy vọng rằng những thông tin này sẽ giúp ích cho các bạn để có được những chiếc bể thủy sinh tuyệt vời. Video của mình đến đây là kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi, và đừng quên đăng ký kênh của mình nếu các bạn cảm thấy hữu ích nhé. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video sắp tới.